Tuấn, 25 tuổi. Tuấn không phải người Sài Gòn, nhưng Tuấn đang sống ở Sài Gòn. Tuấn làm việc ở một công ty lớn. 7 năm trước, lần đầu tiên Tuấn đến Sài Gòn thi đại học. Sài Gòn có nhiều món ăn ngon. Sài Gòn có nhiều địa điểm vui chơi. Lần đầu tiên đến Sài Gòn, Tuấn đã rất thích Sài Gòn. Khi trở về nhà, Tuấn muốn đến Sài Gòn học đại học và làm việc. Cuối cùng, Tuấn đỗ đại học ở Sài Gòn. Sau khi tốt nghiệp, Tuấn muốn tìm việc ở đó. Bạn học của chị Tuấn sống ở Sài Gòn. Anh ấy tên là Minh. Anh ấy đang làm việc trong một công ty lớn. Anh ấy nói với Tuấn, công ty đang tuyển người, biết nói tiếng Anh, năng động, nhanh nhẹn. Vì tiếng Anh của Tuấn tốt, nên Tuấn có thể đến đó làm việc. Tuấn đã quen được nhiều bạn mới ở chỗ làm. Mỗi ngày, cuộc sống của Tuấn đều vui vẻ. Sài Gòn cực kỳ rộng lớn, tiền thuê nhà cũng đắt. Tuấn sống xa chỗ làm. Mỗi ngày, Tuấn đều mất nhiều thời gian đi làm. Anh ấy hy vọng được sống gần công ty. Như vậy, mỗi buổi sáng, Tuấn có thể ngủ thêm, không cần phải dậy sớm. Cuối cùng, Tuấn đã tìm được nhà mới hơi nhỏ, nhưng rất gần công ty.